Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Khô mực, mình đừng nướng cũng đừng chiên theo cách cũ nữa. Mình làm theo cách này, bảo đảm nhậu rất là ngon luôn. Anh chị em mình thấy cái đĩa khô mực có sai mồi không nè? Ở đây mình có một con khô mực. Bình thường thì mình hay nướng than hoặc là mình nướng cồn. Nhưng khi mình ăn á, nó hay bị dai nên nó không có được ngon. Hôm nay làm theo cái cách Việt Nguyễn chia sẻ nè, bảo đảm luôn, nhậu là ghiền mà mình ăn không nó cũng rất là ngon nữa. Mình tách rời cái phần đầu ra để mình làm cho nó dễ. Để cái con khô mực của mình nó không bị dai, mình sẽ cho bia vô mình ngâm. Mình ngâm khô mực trong bia như thế này. Khi mình chế biến á, cái con khô mực của mình nó không có bị dai. Khi mình ăn á, nó rất là thơm, nó không có bị tanh nữa. Mình sẽ ngâm cái khô mực này trong cái nước bia khoảng 10 phút để những cái chất xơ và cái chất tanh á, nó được đẩy ra bên ngoài. Bây giờ mình sẽ làm cái công đoạn khác. Bước tiếp theo, mình sẽ sử dụng một củ su hào khoảng 200g. Phần su hào này mình sẽ cắt lát, rồi sau đó mình sẽ cắt sợi. Mình cắt những cái sợi su hào này nó khoảng 3-4 ly vuông á. Mình đừng có cắt nhỏ quá, và mình cũng đừng có cắt to quá. Khô mực mình kết hợp với su hào. Mực thì mềm, su hào thì nó giòn, kết hợp lại rất là ngon. Su hào mình cắt xong rồi, mình cắt 3-4 ly vuông như vậy nè, là vừa rồi, mình đừng có cắt nhỏ quá nha. Bước tiếp theo, mình sẽ chuẩn bị cái phần gia vị cho vào cái khô mực. Mình sẽ sử dụng 1 muỗng canh nước mắm. Tiếp theo, 1 muỗng canh lưng đường. Nếu anh chị em mình thích ngọt á, thì mình múc 1 muỗng vuông. 1/3 muỗng cà phê hạt nêm. Nếu mình không có thích đậm đà thì mình khỏi cho vô cũng được. Một tí xíu tiêu. Tiêu thì mình đập dập hoặc là mình dùng tiêu xay cũng được. Tiếp theo, mình sẽ sử dụng tương ớt. Mình cho vô đây 2 muỗng canh tương ớt. Mình phải có tương ớt thì nó mới ngon nha. Nếu mình sợ cay á, thì mình dùng 1 muỗng thôi. Nhưng mà 2 muỗng á, thì nó cũng không có cay lắm đâu. Giờ mình cho thêm vô một ít nước. Mình múc khoảng 1,5 muỗng nước thôi. Mình cho vô, mình khuấy lên. Mình làm trước cái phần gia vị này, lát nữa mình cho vô cho nó nhanh. Mình khuấy lên cho cái gia vị nó tan ra hết, rồi mình nêm nếm lại cho nó hợp cái khẩu vị gia đình mình. Nếu nó có lạc á, thì mình cho thêm nước mắm vô. Ở đây mình thấy nó vừa ăn rồi, nên mình cũng không nêm nữa. Khô mực ở đây mình ngâm được 10 phút rồi. Bây giờ mình sẽ lấy cái khô mực ra. Và trong con khô mực á, nó có những cái nang. Mình sẽ lấy những cái nang này ra, vì cái nang này nó dai lắm. Mình lấy khô mực ra, cái nước bia nó còn đọng trên con khô mực á. Mình sẽ lấy một cái miếng giấy, mình lau cho khô cái con khô mực này. Cái nang con khô mực nó còn sót lại, để mình lấy ra cho nó hết luôn. Giờ mình sẽ cắt cái con khô mực ra, mỗi một miếng như vậy á, anh chị em mình cắt khoảng 5 ly thôi. Vì một lát nữa mình chế biến món ăn á, cái khô mực nó còn teo lại nữa. Nếu mình không có muốn cắt á, thì mình xé ra cũng được. Mình xé cái con khô mực ra thì cái gia vị nó thấm vào bên trong sẽ ngon hơn. Tuy nhiên là mình cắt ra thì cái hình nó sẽ đẹp hơn. Mình sẽ cho một ít dầu vô trong chảo. Tiếp theo, mình sẽ sử dụng một ít tỏi đập dập. Mình dùng cái tỏi đập dập á, thì mình làm nó sẽ ngon hơn. Tỏi thì mình phi không cần vàng đâu. Mình chỉ chờ cho nó thơm lên là mình sẽ cho khô mực vô. Cái tỏi trong chảo bây giờ nó cũng đã thơm rồi. Mình sẽ cho khô mực vô. Vì trong cái quá trình mình đảo cái khô mực á, cái tỏi tiếp tục nó vàng nữa. Cho nên là mình không cần chờ cái phần tỏi nó vàng nha. Mình sẽ đảo cái khô mực này trên bếp lửa lớn khoảng 2 phút. Khi mình đảo lửa lớn, cái khô mực của mình nó sẽ rất là thơm. Khô mực thì nó nhanh chín lắm, mình đảo một chút à. Khi mình thấy cái khô mực nó vàng, rồi cái phần tỏi nó cũng vàng luôn, mình cho hết cái phần gia vị vô. Mình cho gia vị vô, mình sẽ đảo trên bếp khoảng 1 phút, để những cái miếng khô mực của mình nó được thấm gia vị cho nó đều. Khô mực mình đảo trên bếp được 1 phút rồi,
Bây giờ nó cũng thấm gia vị rồi. Mình cho hết cái phần su hào vô. Mực rim su hào thì giòn, con mực thì mềm, rất là ngon. Mình cho su hào vô, anh chị mình đảo trên lửa lớn, cũng khoảng 1 phút thôi. Mình mở lửa lớn để su hào nó không có ra nước. Khi mình thấy cái su hào nó trong lại là mình sẽ tắt bếp luôn. Su hào bây giờ nó cũng đã chín rồi, mình sẽ tắt bếp luôn. Anh chị mình thấy mực rim su hào nhìn hấp dẫn ghê chưa? Món này mà nhậu là hết ý luôn đó nha. Để bây giờ Việt Nguyễn cho mực rim su hào ra dĩa. Cô chú anh chị mình thấy có hấp dẫn không nè? Việt Nguyễn mời cô chú cùng anh chị em mình dùng cái món mực rim su hào nha. Ăn mực rim thì phải uống với bia. Hôm nay uống bia luôn, nhưng mà chỉ có một mình thôi. Thôi kệ con mình thì làm mình luôn. Rất là vừa ăn, mực thì không có bị dai, mềm, su hào thì giòn, ngon quá chừng luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách làm mực rim su hào đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.